Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Không biết các bạn còn nhớ đến tựa game Pokemon Legends Arceus không nhỉ? Mình thì từ khi bắt được Arceus xong thì hiện không biết cái đĩa game đang nằm ở đâu luôn. Tuy nhiên, trong bối cảnh các bản game thuộc thế hệ thứ 9 là Pokemon Scarlet và Violet sẽ được ra mắt vào giữa tháng 11 và hứa hẹn sẽ có sự xuất hiện của các Hisuian Pokemon, những Pokemon vùng miền của vùng đất Hisui trong Pokemon Legends Arceus. Điều này có thể kéo theo các chiêu thức mới được giới thiệu trong POA cũng được chính thức bước lên core game và ảnh hưởng trực tiếp đến metagame. Các chiêu thức mới này thì đã có đầy đủ thông tin trong Pokemon Legends Arceus rồi. Vì vậy, hãy cùng mình tổng hợp và phần nào là nhận xét xem khi các chiêu thức đó được mang lên core game thì sẽ như thế nào nhé. Theo trang Bulbapedia, có tổng cộng 24 chiêu thức mới lần đầu xuất hiện trong POA, nên mình sẽ chia bài tổng hợp này thành 2 phần, và đây sẽ là phần 1. Mình sẽ liệt kê theo thứ tự của từng hệ. Vì sẽ có một chút nhận xét nên sẽ không thể nào tránh được ý kiến mang tính cá nhân. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Mở đầu với chiêu thức mới của hệ thường. Ban đầu thì mình nghĩ hệ thường sẽ là hệ có nhiều chiêu thức mới nhất, nhưng không. Hệ này chỉ có duy nhất một chiêu thức mới là Power Shift. Đây là một move hiệu ứng gây ảnh hưởng lên Pokemon sử dụng, với hiệu ứng là sẽ hoán đổi chỉ số của cả 2 chỉ số tấn công và 2 chỉ số phòng thủ của Pokemon sử dụng. Một hiệu ứng khá là dễ nhớ và dễ hiểu. Power Shift có thể xem là một phiên bản nâng cấp của Power Trick. Trong khi Power Trick chỉ hoán đổi chỉ số công vật lý và thủ vật lý, thì Power Shift đổi luôn cả hai mặt. Power Trick hiện thì không được đánh giá cao cho lắm, vì mục đích của chiêu thức này là biến các tanker trở thành các tay đấm mạnh mẽ. Nhưng đã là tanker thì tốc độ thường sẽ không cao, giờ lại mất đi khả năng chống chịu, nên có khi chưa kịp đấm ai thì đã bay màu. Số lượng Pokemon có thể học được Power Trick cũng khá hạn chế và đều gặp điểm yếu như mình vừa đề cập. Nếu không đấu trong Trick Room thì phần trăm cao sẽ phải chịu đánh sau. Power Shift cũng có khả năng đi vào vết xe đổ giống như Power Trick nếu không được sở hữu bởi một Pokemon thích hợp. Nhưng vì hoán đổi cả 4 chỉ số, nên tỷ lệ gặp phải Pokemon có thể phát huy được chiêu thức này sẽ cao hơn. Một ví dụ mà mình nghĩ nếu Pokemon này sở hữu Power Shift thì sẽ mạnh lên rất nhiều là Goodra. Chỉ có điều, Hisuian Goodra trong POA cũng không học được chiêu thức này, nên không biết Goodra sau này có học được Power Shift hay không thôi. Cũng giống như hệ thường, hệ lửa cũng chỉ có một chiêu thức mới trong POA là Raging Fury. Ban đầu, Raging Fury được xem là chiêu thức độc quyền của Hisuian Arcanine, nhưng bằng một cách nào đó, Infernape cũng có thể học được chiêu thức này. Hey, đời ông cố xa xưa mà còn bị chôn mất chiêu thức độc quyền, thì hỏi sao đời con cháu mất luôn cái chức Pokemon huyền thoại. Buồn của dòng họ Arcanine. Nhưng Hisuian Arcanine buồn thì cũng buồn ít thôi, vì Raging Fury không phải là một chiêu thức quá tốt. Đây là chiêu thức tấn công vật lý với sức mạnh 90, nhưng chỉ có độ chính xác 85%. Không chỉ vậy, Pokemon sau khi sử dụng sẽ bị khóa chiêu. Nếu nhà sản xuất vẫn giữ nguyên những thông số này và mang lên core game, thì Raging Fury sẽ là chiêu thức tấn công theo mình là tệ nhất từ trước tới giờ. Tuy nhiên, nhiều người tin rằng đây sẽ trở thành phiên bản hệ lửa của chiêu thức Outrage, vì khi dùng Raging Fury ở Strong Style, thì sức mạnh của chiêu thức này sẽ được tăng thành 120 điểm và có 100% độ chính xác, bằng với Outrage. Còn hiệu ứng khóa chiêu thì gần như giống hoàn toàn với Outrage rồi. Nếu điều này thành sự thật thì theo mình, Raging Fury sẽ có thể đánh bật Flare Blitz cho vị trí chiêu thức tấn công vật lý phổ biến hệ lửa mạnh nhất. Flare Blitz nổi tiếng với việc mạnh nhưng lại mang tính tự hủy cao, nên dù Raging Fury có khả năng khiến Pokemon sử dụng bị khóa chiêu, dễ bắt bài rồi bị confuse sau 2-3 lần sử dụng, nhưng chiêu này vẫn mạnh, còn tỷ lệ trụ sơn khi dùng Raging Fury vẫn sẽ tốt hơn Flare Blitz rất nhiều. Vì vậy, Raging Fury nếu thay đổi như chúng ta kỳ vọng thì sẽ rất đáng mong chờ, còn nếu giữ nguyên thì là trash. Trong POA, hệ giác đấu được bổ sung thêm 2 chiêu thức mới là Victory Dance và Triple Arrows. Trong đó thì Victory Dance có thể trở thành chiêu thức hiệu ứng tăng sức mạnh kinh khủng nhất từng được giới thiệu. Trong mô tả về chiêu thức này ở thời điểm hiện tại,
nhà sản xuất chỉ nói là Victory Dance sẽ tăng chỉ số tấn công và phòng thủ của Pokemon sử dụng. Có hai điều không được nói rõ ở đây là Victory Dance sẽ tăng bao nhiêu bậc và liệu chiêu thức này sẽ tăng cho cả các chỉ số ở hai mảng vật lý và đặc biệt. Đầu tiên thì có thể khẳng định là Victory Dance sẽ tăng một bậc cho các chỉ số được ảnh hưởng. Tiếp theo là vì cơ chế tăng giảm chỉ số trong Pokemon Legends Arceus có một chút khác biệt là sẽ luôn tăng ở cả hai mảng vật lý và đặc biệt. Tức là nếu dùng Short Dance trong PoA thì cả chỉ số Attack và Special Attack đều sẽ được tăng 2 bậc, chứ không phải chỉ mỗi chỉ số công vật lý được tăng như Short Dance thông thường. Có lẽ vì vậy mà nhà sản xuất mới ghi chung chung là Offensive and Defensive Stat. Điều này có nghĩa là trong PoA, Victory Dance hiện sẽ tăng liền một bậc cho 4 chỉ số Attack, Defense, Special Attack và Special Defense. Chưa dừng lại ở đó, chiêu thức này còn có thêm một hiệu ứng nữa là sẽ tăng 50% sức mạnh cho tất cả các chiêu thức tấn công sau khi Pokemon nhảy thành công vũ điệu chiến thắng. Tính tổng lại, sức tấn công của Pokemon lúc này sẽ được tăng tận 2,25 lần, chứ không phải là 2 lần như sau khi dùng Short Dance, Nasty Plot hay Shell Smash. Cộng thêm tăng cả thủ, nên Victory Dance thật sự là quá OP. Vì Victory Dance đã là chiêu thức độc quyền của Hisuian Lilligant, chuyên về tấn công vật lý, nên nhiều người tin rằng khi được đưa lên core game, chiêu thức này sẽ bị hạn chế lại, chỉ tăng chỉ số Attack và Defense cho cân bằng. Nói tóm gọn thì sẽ là một phiên bản nâng cấp của bút cấp vì có thêm hiệu ứng tăng 50% sức mạnh cho các chiêu thức. Nhưng tỷ lệ để Victory Dance sẽ tăng cho cả hai mặt vật lý và đặc biệt vẫn có thể xảy ra vì hình dạng Lilligant ở Unova lại mạnh về gây sát thương đặc biệt. Nếu nhà sản xuất muốn nâng tầm Lilligant hơn thì hãy cho em ấy học được Victory Dance và giữ nguyên hiệu ứng của chiêu thức này như bây giờ. Chúng ta nên chuẩn bị tinh thần từ bây giờ để chứng kiến gia đình nhà Lilligant trở thành những con quái vật mới càng quét trong trời nắng. Chiêu thức mới còn lại của hệ giác đấu là Triple Arrows, tạm dịch là 3 mũi tên trúng một con nhạn. Đây là chiêu thức tấn công vật lý độc quyền của Hisuian Decidueye và cũng là một chiêu thức khá bá đạo. Tuy chỉ có sức mạnh 50, nhưng thứ đáng giá nhất của Triple Arrows là những hiệu ứng mà chiêu thức này mang lại. 2 bậc tăng vào tỷ lệ tung ra critical hit và giảm 1 bậc các chỉ số phòng thủ của mục tiêu. Một chiêu thức tấn công nhưng mang đầy tính setup. Tuy có vẻ là hơi hên xui, không chắc chắn đầu ra sát thương như setup với các chiêu thức tăng thẳng vào chỉ số, nhưng tung ra được các đòn chí mạng liên tục, tăng 50% sát thương, bỏ qua hiệu ứng xấu của bản thân, không ke đến các màn trắng và có thể là lướt qua cả các bậc tăng phòng thủ của mục tiêu, thì critical hit cũng không phải là dạng vừa. Thêm cả việc chắc chắn giảm một bậc chỉ số phòng thủ của các đối thủ thì cũng như là đã tăng một phần sức mạnh cho bản thân rồi. Vì vậy, nếu được học bởi một Pokemon nào khác tốt hơn thì Triple Arrows cũng đầy tiềm năng trở thành một chiêu thức mang tính meta. Chứ hiện đang nằm trong tay của riêng Hisuian Decidueye thì có phần hơi tù. Tốc chậm, thủ ok, nhưng nhận X4 sát thương từ hệ bay và X2 từ 5 hệ khác thì Hisuian Decidueye chỉ có mà loi đấm càng đau càng tốt chứ thời gian đâu mà setup. Mà cũng có thể khi được đưa lên Gen 9, Triple Arrows sẽ bị nerf thành giảm một bậc defense thay vì cả hai chỉ số phòng thủ như trong PoA. Wave Crash là chiêu thức mới duy nhất của hệ nước được giới thiệu thông qua Pokemon Legends Arceus. Wave Crash là chiêu thức tấn công vật lý với sức mạnh căn bản 75 và có độ chính xác là 100%. Chiêu thức này sẽ khiến Pokemon sử dụng bị phản lại 1/3 sát thương gây ra cho mục tiêu và bù lại là tăng tốc độ hành động của Pokemon sử dụng. Nếu bạn nào chưa biết thì tăng tốc độ hành động có nghĩa là tăng tỷ lệ tấn công thêm một lần nữa của Pokemon. Điều này thì chỉ có thể áp dụng được trong PoA mà thôi. Các bạn có thấy hiệu ứng bị phản 1/3 đam có quen không? Đúng rồi đấy, khả năng cao, Wave Crash sẽ là thành viên tiếp theo phiên bản hệ nước của những Double Edge, Raybird, Flare Blitz, Voltaco và Wood Hammer. Tuy nhiên, dù cho dùng Strong Style thì Wave Crash cũng sẽ không đạt được ngưỡng sức mạnh 120 mà chỉ dừng lại ở 90. Vì vậy, theo mình, nhà sản xuất có hai hướng thay đổi khi đưa Wave Crash lên core game. Một là tăng luôn sức mạnh của Wave Crash lên 120 cho bằng bạn bằng bè và bỏ hiệu ứng tăng tốc độ hành động. Hai là giữ nguyên sức mạnh 75 hoặc tăng nhẹ lên 90 rồi thay đổi hiệu ứng tăng tốc độ hành động thành tăng một bậc speed. Điều này sẽ giúp Wave Crash bước ra khỏi nhóm chiêu thức kia nhưng sẽ đáng sử dụng hơn rất nhiều dù cho vẫn bị phản đam. Nhưng theo mình thì hướng thay đổi đầu tiên khả năng cao sẽ xảy ra hơn, chứ nếu có thêm hiệu ứng tăng một bậc tốc độ thì lại bá quá. Hệ bay cũng chỉ có thêm một chiêu thức mới là Blick Windstorm.
chiêu thức tấn công đặc biệt độc quyền của vị thần gió Tornadus. Sức mạnh 95 và có từ 30% đến 50% tùy vào phong cách sử dụng khiến mục tiêu bị Frostbite, tạm dịch là bị tê cóng. Frostbite là một hiệu ứng mới và đang chỉ có trong Pokemon Legends Arceus. Khi bị tê cóng, Pokemon sẽ chịu những hiệu ứng giống gần như hoàn toàn với bị bỏng. Chỉ thay vì chỉ số Attack bị giảm một nửa, thì chỉ số Special Attack mới là chỉ số bị giảm. Mang hệ bay, biểu tượng trạng thái thì hệ băng, hiệu ứng thì gần giống với bị bỏng lửa. Chiêu thức này nó rối thật sự. Nhìn chung thì Blink Windstorm là một chiêu thức có sức mạnh ổn, cùng tỷ lệ khiến đối thủ bị hiệu ứng cao. Vì vậy mà không quá bất ngờ khi tỷ lệ chính xác của chiêu thức này chỉ là 80% để cân bằng lại. Vấn đề là ở thế hệ mới, liệu nhà sản xuất có bổ sung thêm trạng thái Frostbite vào hay không? Nếu có, thì mình thấy cứ bê nguyên Blink Windstorm như thế này lên core game là được, và Tornadus sẽ có một sự lựa chọn tốt hơn so với việc phải dùng Hurricane. Còn nếu tê cống không được xuất hiện, thì đổi hiệu ứng thành gây trạng thái Freeze cũng không phải là một ý kiến quá tệ. Electrode ở quá khứ, khi còn là Hisuian Electrode, được sở hữu song hệ điện và cỏ, nhưng bản tính thích đánh bom liều chết thì tất nhiên là không thay đổi. Vì vậy mà Pokemon này sở hữu chiêu thức độc quyền và cũng là chiêu thức mới duy nhất của hệ cỏ, Chloroblast. Sức mạnh 120 và sẽ khiến Pokemon sử dụng bị mất 50% lượng HP tổng, một phiên bản rất nửa vời của Explosion và Self-Destruct. Chưa kể là độ chính xác căn bản còn không được 100%, mà còn giảm tốc độ hành động sau khi sử dụng. Dù có dùng Strong Style thì sức mạnh cũng chỉ tăng lên thành 140, vẫn hoàn toàn không có cửa so sánh với hai chiêu thức cảm tử kia. Số lượng hệ được giảm sát thương từ các chiêu thức hệ cỏ cũng nhiều gấp đôi hệ thường, nên dù không mất khả năng chiến đấu sau khi sử dụng, nhưng Hisuian Electrode lúc này sẽ rất dở ương ương. Có khi là không đủ để kết liễu đối thủ mà còn bị KO ngược lại. Thật sự, muốn chơi cảm tử thì Hisuian Electrode có thể sử dụng Explosion và Self-Destruct luôn cho gọn, chứ chẳng cần phải dùng Chloroblast. Hệ thống chiêu thức của hệ độc cũng may mắn đón chào hai thành viên mới là Dialclaw và Batch Barrage. Dialclaw không chỉ là một chiêu thức mới mà đây còn là chiêu thức độc quyền của một Pokemon cũng hoàn toàn mới tinh là Snealer. Dialclaw là một chiêu thức tấn công vật lý với sức mạnh 60 và có 100% tỷ lệ chính xác. Chiêu thức này có hai hiệu ứng phụ là tăng tỷ lệ ra đòn chí mạng và có từ 50 đến 80% khi mục tiêu bị nhiễm một trong ba trạng thái Poison, Paralyze và Drowsy. Drowsy cũng giống với Frostbite là một trạng thái xấu mới và chỉ có trong Pokemon Legends Arceus. Pokemon bị mơ màng sẽ có thể không hoạt động được ở mỗi lượt và phải nhận nhiều sát thương hơn. Con số chính xác về sát thương phải nhận tăng thêm là bao nhiêu thì mình chưa tìm hiểu được. Bạn nào có biết thì hãy chia sẻ cho mọi người ở phần bình luận bên dưới nhé. Hiệu ứng gây trạng thái xấu này giống với của chiêu thức Tri Attack và Ability Effect Spore, nhưng có tỷ lệ xảy ra cao hơn nhiều. Thấp nhất là 50% so với 20% của Tri Attack và 10% của Effect Spore. Dù cho sức mạnh 60 có hơi kém, nhưng nếu so với chiêu thức công vật lý được xem là tốt nhất của hệ độc hiện tại là Poison Jab thì không thua kém quá nhiều. Thậm chí là Dialclaw có thể đánh đau hơn với tỷ lệ tung la Critical Hit và gây hiệu ứng cao hơn, nên có thể nói Dialclaw tốt hơn Poison Jab một chút. Tuy vậy, vì Snealer có thể sở hữu Ability Poison Touch chồng với hiệu ứng phụ của Poison Jab thì đúng là tỷ lệ đầu độc đối thủ của Pokemon này với Poison Jab cũng là không tệ. Vì vậy, Snealer có thể sẽ phải đắn đo một chút trong việc lựa chọn giữa chiêu thức độc quyền và chiêu thức phổ biến này. Mà nếu hiệu ứng trạng thái Drowsy không được đưa lên thế hệ mới thì đổi nhẹ thành Sleep cũng vẫn sẽ giữ nguyên được những điểm mạnh của Dialclaw. Batch Barrage cũng là chiêu thức độc quyền của một Pokemon mới là Overqwil. Các thông số cơ bản về sức mạnh và độ chính xác của Batch Barrage giống với Dialclaw ở trước, nhưng hiệu ứng của chiêu thức này sẽ là có 30% khiến đối thủ bị dính độc. Và nếu đối thủ đang mắc phải các trạng thái xấu thì sức mạnh của Batch Barrage sẽ được tăng gấp đôi thành 120 điểm. Có thể xem đây là một phiên bản vật lý của chiêu thức Venoshock, mà Venoshock thì chưa bao giờ được đánh giá cao. Tuy nhiên, Batch Barrage có thể phối hợp rất tốt với Overqwil vì Pokemon này có tốc độ mang tính 50-50, sức chống chịu trên trung bình, chỉ bị duy nhất một hệ khắc chế, và khả năng cao sẽ sở hữu Ability Poison Point có 30% khiến đối thủ khi chạm vào người Overqwil sẽ bị dính độc. Trong trường hợp bị đánh sau, Overqwil có thể hy vọng đối thủ sẽ chạm vào người mình và dính độc,
để đòn Bosch Barot tung ra ngay sau đó sẽ được tăng x2 sức mạnh, thì dù không thể kết liễu ngay mục tiêu thì độc tố sẽ làm giúp điều đó. Và mình nhắc lại là Bosch Barot cũng có 30% khả năng khiến đối thủ bị poison nhớ, nên Overkill vừa có thể đầu độc đối thủ chủ động và bị động. Đây cũng là một chiêu thức mình thấy là đủ cân bằng rồi, không cần phải thay đổi gì khi được xuất hiện trong core game, và cũng đáng để Overkill mang theo hơn là Poison Jab. Vị thần sấm Thunderous cũng được sở hữu một chiêu thức độc quyền mới là Wireball Storm. Dù vậy, nếu các bạn tua ngược lại về đoạn mình nói tới chiêu thức Blitzwind Storm độc quyền của Tornadus thì Wireball Storm giống y chang, chỉ đổi hệ bay thành hệ điện và hiệu ứng gây ra là tê liệt thay vì tê cống. Tuy nhiên, trong khi Tornadus có thể cảm thấy vui khi Blitzwind Storm có thể thay thế được cho Hurricane, thì Thunderous sẽ phải cân nhắc một chút trong việc sử dụng Wireball Storm. Hệ thống chiêu thức tấn công đặc biệt của hệ điện còn đó Thunderbolt với sức mạnh 90, thua 95 một chút. Tỷ lệ gây tê liệt cũng chỉ có 10%, thua 30%, nhưng độ chính xác khi tung chiêu là 100%, đảm bảo cho Thunderous luôn gây sát thương cho mục tiêu. Và theo mình thì đánh đổi 5 điểm sức mạnh và chênh lệch 20% gây hiệu ứng thì Thunderbolt vẫn đáng để sử dụng hơn là Wireball Storm. Vì vậy, chiêu thức độc quyền mới của Pokemon huyền thoại Thunderous không làm mình ấn tượng cho lắm. Trừ khi được tăng sức mạnh lên khoảng 110 khi xuất hiện trong core game thì maybe là Thunderous nên mạo hiểm một chút với Wireball Storm thay vì an toàn với Thunderbolt. Tornadus và Thunderous đã có chiêu thức độc quyền mới thì chắc chắn Landorus cũng sẽ phải có, và đó là Sensear Storm mang hệ đất, có tỷ lệ gây bỏng cho đối thủ, còn những thông số thì giống hoàn toàn hai chiêu thức của hai người bạn kia. Với sức mạnh 95, Sensear Storm chính là chiêu thức tấn công đặc biệt hệ đất có base power căn bản cao nhất ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, trái ngang ở chỗ là Landorus lại chuyên về tấn công vật lý, đặc biệt là với hình dạng được đánh giá mạnh hơn và được sử dụng nhiều hơn là Therian Landorus lại càng có chỉ số attack vượt trội hơn chỉ số special attack, nên chiêu thức độc quyền mới này với Lando dạng thú xem như bỏ. Incarnate Lando thì có hai chỉ số tấn công không quá chênh lệch nên có thể build hoặc mang thêm chiêu thức đặc biệt để dự phòng cũng được. Nhưng rồi lại phải có sự cân nhắc và so sánh với Earth Power, sức mạnh 90, 100% chính xác và có 10% giảm một bậc chỉ số Special Defense của đối thủ. Theo mình thì trạng thái bỏng là một trạng thái khá là cần thiết trong thời buổi hiện nay. Nó giống như việc chúng ta cứ ra trận là gặp Intimidate vậy. Vì vậy, nếu phải lựa chọn giữa Sensear Storm và Earth Power thì mình sẽ liều một chút với Sensear Storm để cho gọi là đúng với meta hiện tại. Nhưng nhìn chung thì một chiêu thức mang danh là độc quyền của Pokemon huyền thoại mà chỉ có một hình dạng dùng được và phải còn đắn đo suy nghĩ thế này thì cũng hơi chê Sensear Storm một chút. Hệ đất vẫn còn một chiêu thức mới nữa trong Pokemon Legend Arceus là Headlong Rush, sức mạnh 100, tăng thành 120 nếu dùng Strong Style, độ chính xác 100% và khiến Pokemon sử dụng bị giảm các chỉ số phòng thủ. Chiêu thức này khi lên core game, khả năng cao sẽ được tăng sức mạnh căn bản lên thành 120 điểm để trở thành phiên bản hệ đất của Close Combat. Khoan tính đến việc bị giảm khả năng phòng thủ sau mỗi lần sử dụng, thì với sức mạnh 120, Headlong Rush sẽ chính thức trở thành chiêu thức tấn công phổ biến hệ đất mạnh nhất, vượt qua Earthquake và chỉ thua mỗi Precipice Blaze độc quyền của Groudon. Vậy thôi là quá đủ để bất cứ Pokemon nào cũng thèm muốn Headlong Rush mặc cho việc có bị giảm chỉ số. Dự là Close Combat meta như thế nào thì chiêu thức này cũng sẽ meta y như vậy. Cứ tưởng Headlong Rush sẽ là chiêu thức độc quyền của Pokemon mới Ursaluna, nhưng Torterra dù hơi cồng kềnh mà vẫn nhanh tay chôn được về bể chiêu thức. Khả năng kết liễu đối phương chỉ bằng một đòn của Torterra vốn đã đáng sợ vì có Wood Hammer, giờ lại có thêm Headlong Rush thì những màn trình diễn của Pokemon khởi đầu Gen 4 này trong tương lai sẽ rất đáng mong chờ. Và lỡ mà Headlong Rush rơi vô tay Pokemon thường xuyên bay ra bay vào sân như Landorus thì vị thần vốn đã nằm trong top đầu về tỷ lệ sử dụng này sẽ còn được bành trướng sức mạnh thêm nữa. Và đó là phần 1 của video tổng hợp các chiêu thức mới được giới thiệu trong bản game Pokemon Legend Arceus. Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về 12 chiêu thức mới mà mình vừa đề cập? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!